Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, Hùng Quân đã sai thuộc hạ của mình cố ý tự bạo để đồng quy vu tận với Hoắc Vũ Hạo. Tuy nhiên, ngay khi thấy hồn thú kia bị Đại Hàn Vu Tuyết làm cho đông cứng, Ám Kim Khủng Trảo Vương đã nổi giận muốn tấn công hắn. Đúng lúc này, Đế Thiên gằn giọng quát: "Ta xem ai dám động vào hắn." Nương theo thanh âm giận dữ vang lên, Đế Thiên thể hiện uy quyền bằng cách dùng tử kim sắc hỏa diễm để bắt lấy Ám Kim Khủng Trảo của Hùng Quân, sau đó kích phát ra Long Vương Trảo. Hùng Quân bị uy áp đè ép nhưng vẫn cố gào lên: "Đế Thiên, đến lúc này mà ngươi còn che chở tên nhân loại kia sao? Hắn sát hại tộc nhân của chúng ta." Đế Thiên trừng mắt, thanh âm vang lên nói: "Hùng Quân, ngươi một lần lại một lần khiêu chiến ranh giới cuối cùng của ta, ngươi có phải cho rằng ta không dám lấy mạng ngươi? Coi như muốn làm chuyện này, ngươi cũng phải làm thông minh một chút. Ngươi đã không muốn sống, bổn vương liền thành toàn cho ngươi." Dứt lời, Long Phương Trảo liền đánh xuống. Việc Đế Thiên sử dụng một kích này khiến tất cả các hồn thú khác, bao gồm cả những cường giả như Bích Cơ và Vạn Yêu Vương, đều phải cúi đầu thần phục và run rẩy. Lúc bấy giờ, Hùng Quân hoảng sợ cầu xin tha mạng. Chính vì thế, Đế Thiên không lấy mạng hắn mà chỉ dùng Long Vương Trảo gây trọng thương ở vai, sau đó ném hắn bay đi, tạo ra vô số vết thương khủng khiếp trên cơ thể. Sau khi xử lý Hùng Quân, Đế Thiên yêu cầu Hoắc Vũ Hạo tiếp tục thí nghiệm. Ngay sau đó, hắn chọn một con cự trưởng hắc hổ già yếu có tu vi 2 vạn năm để làm vật thí nghiệm kết hợp với đới hoa bân. Nghi thức diễn ra trong khoảng 15 phút, khi ánh sáng trên người hắc hổ di chuyển trên không trung và lao vào cơ thể đới hoa bân thì cơ thể nó liền khô héo và mất đi sinh mệnh. Trong lúc tất cả nhân loại và hồn thú đang kinh hãi thì một vòng hồn hoàn màu đen khổng lồ xuất hiện. Sau đó, hồn linh hắc hổ hiện thân, lúc bấy giờ cả Đế Thiên và Huyền Lão đều tiến lên kiểm tra hồn linh. Bởi thế, đới hoa bân dùng hồn linh thực hiện đòn tấn công hắc hổ cự linh trưởng, tạo ra một hố sâu trên mặt đất. Sau khi cảm nhận được cự trưởng hắc hổ vẫn giữ được thần trí ban đầu, Đế Thiên lập tức tuyên bố Hoắc Vũ Hạo đã sáng tạo ra lịch sử. Tuy nhiên, một thí nghiệm thành công cũng không thể đại diện cái gì. Nếu như xác suất thành công chỉ có 10%, hồn linh cho dù tốt, tác dụng cũng liền không khổng lồ như trước. Chính vì thế, Hoắc Vũ Hạo tiếp tục thực hiện thí nghiệm với nhiều hồn thú và hồn sư khác. Sau 100 lần thí nghiệm ban đầu, có 86 cặp thành công và 14 cặp thất bại, trong đó có 6 hồn thú đã thiệt mạng. Sau khi thử nghiệm lại 8 hồn thú còn sống sót, có thêm 5 cặp thành công, nâng tổng số thành công lên 91 cặp, tương đương với tỷ lệ 91%. Lúc này, các hồn sư có được hồn linh đều vô cùng hưng phấn vì hiệu quả vượt xa hồn hoàn thông thường. Đám hồn thú cũng dần giảm bớt địch ý và bắt đầu có sự chờ mong. Tuy nhiên, mấy vị phong hào đấu la không khỏi cảm thấy buồn bực vì hồn hoàn của bọn họ đã hoàn chỉnh, cho nên vĩnh viễn không thể có được hồn linh. Tiếp theo, dù thí nghiệm hồn linh đã đạt được thành công lớn, Hoắc Vũ Hạo vẫn phải ở lại khu vực của hồn thú để tiếp tục nghiên cứu và phân biệt rõ ràng với phía hồn sư. Sau một ngày vất vả, Hoắc Vũ Hạo mệt mỏi nhắm mắt minh tưởng, cả Huyền Lão, Xích Vương và Vạn Yêu Vương đều tự mình bảo vệ hắn. Có thể thấy với tư cách là người duy nhất có khả năng thực hiện khế ước hồn linh, địa vị của Hoắc Vũ Hạo tăng lên nhanh chóng đối với cả hai nhân loại và hồn thú. Sang ngày thứ 2 thí nghiệm, tỷ lệ thành công đạt trên 90%, độ phù hợp giữa hồn sư và hồn linh khá tốt, đặc biệt là những người có vũ hồn cùng loại. Hầu hết hồn linh đều giữ được thần trí, trừ 2 trường hợp ngoại lệ có tổn thương não từ trước. Tổng hợp lại, mọi người đúc kết ra rằng dễ dung hợp nhất là hồn linh trăm năm, chỉ tiêu hao ít tinh thần lực, cung cấp một hồn kỹ duy nhất và không thể có thêm. Quá trình dung hợp lâu hơn là hồn linh ngàn năm, yêu cầu tinh thần lực và cảm xúc đồng bộ cao hơn, thường chỉ dung hợp được một lần, trừ những hồn sư có tinh thần lực xuất sắc, cung cấp 2 hồn kỹ, một sử dụng ngay và một ẩn tàng, có thể dùng làm hồn hoàn tiếp theo. Cuối cùng, khó nhất là hồn linh vạn năm, khi dung hợp đòi hỏi tinh thần lực và ý chí cực lớn từ cả hai bên. Hồn sư bình thường chỉ có thể dung hợp một lần, cung cấp 3 đến 4 hồn kỹ. Trí tuệ của hồn linh giúp ích rất lớn cho hồn sư trong chiến đấu. Hồn hoàn thứ 7 của hồn linh vạn năm có thể trực tiếp phụ lên hồn linh, tương đương với một hồn kỹ mới, giải quyết được vấn đề thiếu hồn kỹ thứ 7 của hồn sư. Sau khi nghiệm thu kết quả, Hoắc Vũ Hạo tiếp tục đưa ra các đề xuất quan trọng để phát triển và quản lý hệ thống hồn linh. Đầu tiên là trì hoãn thời gian thu hoạch hồn hoàn để tích lũy hồn lực và tinh thần lực, từ đó tăng tỷ lệ thành công khi dung hợp hồn linh mà không cần trợ giúp của hắn. Thứ hai là không phổ biến phương pháp khế ước rộng rãi, thay vào đó thành lập một nhóm người trung gian chuyên trách là các hồn sư có vũ hồn hệ tinh thần để hỗ trợ việc dung hợp. Điều này giúp tăng tỷ lệ thành công và tránh lạm dụng. Tiếp theo, để tránh xung đột và lạm dụng sức mạnh, Hoắc Vũ Hạo đề xuất thành lập một tổ chức giám sát việc dung hợp hồn linh. Tổ chức này sẽ bao gồm đại diện từ các tông tộc, học viện, Tam Đại Đế Quốc và cả hồn thú. Sau khi cân nhắc, Hoắc Vũ Hạo đề xuất tên gọi cho tổ chức mới là Truyền Linh Tháp. Tên gọi này xuất phát từ tôn chỉ của tổ chức là truyền lại linh hồn cho hồn thú và cũng là cách để hắn tưởng nhớ Y Lai Khắc Tư, người thầy đã truyền dạy phương pháp khế ước và từng tự hào về tòa vĩnh hằng chi tháp của mình. Được sự ủng hộ của mọi người, hắn tiếp tục đề xuất sử dụng ma pháp trận hình tháp để giúp quá trình truyền linh dễ dàng hơn. Truyền linh tháp đầu tiên sẽ được đặt tại thành Sử Lai Khắc và coi đây là tổng bộ. Tiếp theo sẽ xây dựng lại thủ đô của 3 đế quốc lớn và các thành phố gần khu vực sinh sống của hồn thú để thuận tiện cho việc truyền linh. Các cường giả song phương đều đồng ý với đề xuất của Hoắc Vũ Hạo, tất cả cho rằng đây là một bước tiến trong việc giảm thiểu mâu thuẫn giữa nhân loại và hồn thú. Cuối cùng, buổi họp kết thúc, các cường giả và hồn sư trở về quốc gia của mình để thuyết phục hoàng thất.
việc thành lập tổ chức Truyền Linh Tháp chính thức được bắt đầu, đánh dấu một bước ngoặt lịch sử trên đại lục. Đến đây thì cũng hết tập 113 Đấu La Đại Lục 2. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn!